cảnh trời rồi cũng được. Hai cái đèn á, bữa đập hư hết hai đèn á, tháo luôn. Cái đèn giống như này nè, nó gắn trên đây. Tháo ra nhìn nó đẹp đẹp đó. Ở nhà bữa dùng hết cái rồi. Bữa nó phải. Còn có cái thấy không? Từ 2 fan được đẩy gần 6 kg. Hai con 25 này nhiêu? 900 con không? Không có tới mấy à? Rẻ vậy? Không biết. Ta hỏi đồ mới mua cũ. Đồ mới đâu biết đâu. Con này mua cũ mà. Đúng rồi, vì chắc này rất là đơn giản luôn á, nó chỉ có mẹ một cái motor ở đây thôi. Cái gì nó đâu có động cơ đo mẹ gì đâu, nó đâu có đo góc như xe khuyên đâu phải đo. Đâu, nó có cái mặt này thôi, nó chạy khi nào mà cái này đụng ở đây là xong cái dừng á. Không thì lấy xương trắng thịt lại. Chét keo bê vô con ốc này bắn như con này để bắn như là chét keo bê vô lỗ xong rồi lấy con ốc để vô cái lỗ đó nó mới cứng. Mà nó gãy bên hông rồi, con ốc giữ. Thì sư phụ để cái keo bê vô cái lỗ chùi cái đây xong rồi chét lên đây nó sẽ cứng.